Kính chào quý thính giả đang lắng nghe kênh Sư Minh Tuệ, người nổi tiếng. Hôm nay, chúng tôi xin gửi tới quý vị một câu chuyện đặc biệt, một hiện tượng tâm linh làm chấn động cộng đồng mạng cũng như giới tu hành trong và ngoài nước. Đó là lời tiên tri chuẩn xác và những nhận định sâu sắc của thiên tài Phạm Hữu Giang về số phận của hai con người, hai con đường đối nghịch nhau, hai nhân duyên được nhắc đến nhiều trong lịch sử tâm linh hiện đại. Một bên là vị chân tu khổ hạnh đi chân không, không thị giả, không chùa chiền, không truyền thông, Sư Minh Tuệ. Bên còn lại là ông Đoàn Văn Báo, người từng phát ngôn mạnh mẽ rằng phải tiêu diệt hạnh đầu đà, gây ra không ít tranh luận gay gắt. Trong lịch sử ngàn năm của đạo Phật và các truyền thống tâm linh phương Đông, có không ít những bậc chân tu được xem là người thấy trước tương lai. Điều này không đến từ phép thuật hay quyền năng thần bí, mà xuất phát từ sự hòa hợp tinh tế giữa thiền định, trí tuệ, minh sát và khả năng quán chiếu sâu sắc về nhân quả. Phạm Hữu Giang, một nhân vật được gọi là thiên tài trong giới tâm linh hiện đại Việt Nam, không hề là nhà tiên tri giao giảng hay dự đoán tương lai theo cách thông thường. Ông chỉ là người sống tĩnh lặng, kín đáo, sau mỗi lời nói của ông đều thấm đẫm chân lý và sự nhận biết sâu sắc về vận hành của nhân quả, gieo rắc sự tỉnh thức vào tâm trí người nghe. Khi được hỏi về hiện tượng đặc biệt mang tên Minh Tuệ, vị sư không chùa, không tổ chức, không thị giả, không truyền thông, nhưng lại khiến hàng triệu trái tim ngưỡng mộ và cảm phục, ông chỉ mỉm cười và nói: đây không phải người bình thường, đây là bậc thánh từ bi đội đất mà đi. Người ấy sinh ra không để dạy mà để thức tỉnh. Lời nói này khi được truyền tải đã làm nhiều người rùng mình suy nghĩ. Không ít người từng gặp Sư Minh Tuệ đã phải rơi lệ, không phải vì lời thuyết pháp mà bởi sự im lặng và sự hiện diện đầy thuyết phục của vị sư ấy. Sư Minh Tuệ đi qua rừng, qua sa mạc, qua vùng đất Ấn Độ linh thiêng. Sư không nhận tiền, không tích lũy tài sản vật chất. Người chỉ xin từng bữa cơm, từng ngụm nước, đúng theo lời Phật dạy cách đây hơn 2.000 năm. Trái lại, trong cùng thời gian đó, ông Đoàn Văn Báo, người từng phát biểu mạnh mẽ rằng phải tiêu diệt những hành vi giả tu, lợi dụng đầu đà, lại vô tình rơi vào tâm bão tranh luận dữ dội. Người dân mạng phát hiện sự ngạo mạn trong lời nói, sự thiếu từ bi trong phán xét và thái độ chống đối những ai không tu theo cách ông cho là đúng. Cộng đồng ngày càng chia rẽ sâu sắc, những lời bình luận gay gắt, những chỉ trích không khoan nhượng dấy lên khiến không khí tôn giáo vốn cần sự bình an, bao dung trở nên căng thẳng, nhiều khi gần như đổ vỡ. Trong bối cảnh ấy, mọi người mong chờ một tiếng nói khách quan, trung lập, đầy trí tuệ để làm sáng tỏ những khúc mắc và đau đáu trong lòng. Phạm Hữu Giang đã lên tiếng, không dài dòng, chỉ bằng một đoạn ngắn trên trang cá nhân. Một người chân tu thì không cần bảo vệ, một bậc giác ngộ thì không cần truyền thông. Ánh sáng tự chiếu dù giữa bóng tối, và nghiệp báo thì không chừa một ai đã gieo lời ác. Câu nói này nhanh chóng lan truyền, như ngọn lửa thiêng thắp sáng tâm hồn những người còn mơ hồ, hoang mang, khiến họ suy nghĩ lại về thái độ sống và niềm tin của mình. Sự đối lập giữa hai con người, hai quan điểm, hai con đường tâm linh rõ ràng và đầy sức nặng, khiến cộng đồng mạng và người tu hành không khỏi đau đáu. Một bên là sự an nhiên, giản dị, tĩnh lặng, đi chân không, không truyền thông, không thị giả, nhưng lại có sức mạnh lay động trái tim hàng triệu người. Một bên là sự phán xét, gay gắt, thậm chí đôi khi thiếu từ bi, đẩy xã hội vào những tranh luận không hồi kết, gây chia rẽ niềm tin tôn giáo vốn thiêng liêng. Câu chuyện này không chỉ đơn thuần là cuộc tranh luận giữa cá nhân hay phe phái, mà là biểu hiện rõ nét của tình trạng xã hội hiện nay, nơi mà sự chia rẽ niềm tin tôn giáo ngày càng sâu sắc. Tiếng nói chân thật ngày càng khó được lắng nghe giữa những luồng thông tin ồn ào, hỗn độn. Điều này đặt ra những câu hỏi nghiêm túc cho mỗi người về cách sống, cách nhìn nhận và ứng xử với nhau trong một thế giới nhiều biến động. Phạm Hữu Giang không đứng về phe nào. Ông chỉ nhìn thấy chiều sâu của nghiệp, sự vận hành không thể tránh khỏi của nhân quả. Ông từng nói, một người sinh ra đã chọn con đường không ai chọn. Đó là con đường đi ngược với dòng đời, thì người ấy phải chịu những mũi tên của thế gian. Nhưng ai bắn tên sẽ có lúc nhận lại. Lời ấy là lời cảnh tỉnh cho những ai dùng ngôn từ làm tổn thương người khác, đồng thời cũng là sự tôn vinh cho những ai kiên trì đi trên con đường chân chính, bất chấp những khó khăn, cám dỗ của thế gian. Trong khi Sư Minh Tuệ tiếp tục đi trên hành trình khổ hạnh,
đi chân không qua những miền đất thiêng, thuần khiết và giản dị. Ông Đoàn Văn Báo dần rút lui khỏi các nền tảng mạng xã hội do áp lực phản ứng từ cộng đồng. Điều này không có nghĩa là sự sụp đổ, mà là bài học sâu sắc về quyền năng của ngôn từ và sự cần thiết của lòng từ bi trong mọi hành động. Sự phán xét cay nghiệt không bao giờ dẫn đến sự giải thoát, mà chỉ tạo ra nghiệp chướng và sự chia rẽ sâu sắc hơn. Nhiều Phật tử thừa nhận trước đây họ không tin vào những lời tiên tri hay những nhận định sâu sắc, nhưng khi nghe Phạm Hữu Giang nói, họ buộc phải suy nghĩ lại. Không phải vì ông đoán định tương lai, mà vì ông nhìn thấu rõ vận hành của nhân quả trong hiện tại. Ông không bói, không đoán mò, không dựng chuyện. Ông chỉ quan sát kỹ từng nhân tố, từng hành động, từng lời nói và thấy được quả báo tất yếu. Thực tế đã cho thấy lời ông nói đang từng bước ứng nghiệm. Sư Minh Tuệ ngày càng được nhiều người Ấn Độ và quốc tế tìm đến. Các tờ báo lớn bắt đầu đề cập đến hành trình kỳ lạ của người. Các đạo hữu phương Tây bắt đầu tìm hiểu về chân tu khất sĩ Việt Nam qua hình ảnh của sư. Trong khi đó, tên tuổi ông Báo dần chìm vào quên lãng, trở thành bài học đắt giá về sức mạnh của khẩu nghiệp và sự cần thiết của khiêm tốn trong đạo Pháp. Phạm Hữu Giang không hề vui khi điều mình nói trở thành sự thật. Ông bảo rằng, ta không muốn ai gục ngã, nhưng ta muốn tất cả đều tỉnh thức. Và chính sự tỉnh thức đó đang lan tỏa, biến đổi từng tâm hồn. Những ai từng phỉ báng sư Minh Tuệ giờ đây bắt đầu xin lỗi. Những người từng chụp hình, quay lén vị sư khất sĩ giản dị, giờ lại cúi đầu đảnh lễ. Những YouTuber từng bám theo để câu view giờ cũng bỏ ống kính xuống, tập trung vào việc hành thiền, học hỏi. Hiện tượng này được thiên tài Phạm Hữu Giang gọi là cơn sóng tỉnh thức, bắt đầu từ một người không cần nói. Một người im lặng mà có thể đánh thức hàng triệu tâm hồn không phải là điều dễ dàng trong thời đại ồn ào hiện nay. Ông còn kể về một giấc mơ kỳ diệu. Trong giấc mơ đó, ông thấy một người mặc áo vá chắp ngồi thiền giữa rừng sâu. Xung quanh người đó là hàng trăm con thú rừng nằm ngủ yên bình. Phía xa, một con rắn hổ mang trườn đến, nhưng khi tới gần, nó cuộn tròn dưới chân người và ngủ thiếp đi. Giấc mơ ấy chính là hình ảnh của người đã hóa giải sân hận bằng năng lượng thuần khiết của lòng từ bi. Và người ấy không ai khác, chính là Sư Minh Tuệ. Quý thính giả thân mến, chúng ta đang sống trong thời đại mà tiếng nói chân thật rất khó được lắng nghe, trong khi những tiếng ồn ào lại dễ lan truyền. Nhưng hôm nay, qua lời của một thiên tài thầm lặng, ta được nhắc nhở một lần nữa rằng chân lý không cần hô hào, ánh sáng không cần phô trương và giác ngộ không cần quảng bá. Nếu có thể, hãy dành một phút thiền lặng. Ngồi yên, thở vào, thở ra. Hãy tưởng tượng đôi chân không giày của Sư Minh Tuệ đang bước trên mặt đất nóng bỏng, cảm nhận tấm lưng còng gánh nghiệp cho thế gian và tự hỏi bản thân, ta đang sống thế nào? Ta đang nói gì? Và ta đang gieo nhân gì trong đời? Cảm ơn quý vị đã kiên nhẫn lắng nghe câu chuyện hôm nay. Nếu thấy nội dung có giá trị, xin hãy chia sẻ, bấm like và đăng ký kênh Sư Minh Tuệ, người nổi tiếng để cùng lan tỏa ánh sáng tỉnh thức đến mọi nơi. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.